Úc cũng giống Việt Nam là có cái đường bờ biển dài. Cái vấn đề mà ảnh hưởng bởi hạn hoặc là mặn cũng giống như Việt Nam, và hiện giờ Úc có những cái sáng kiến, những cái nghiên cứu làm sao để mà cái hệ thống nông nghiệp đó thích ứng với cái biến đổi khí hậu. Và ngoài ra thì theo tôi biết là chính phủ Úc với chính phủ Việt Nam có những cái chương trình exchange, những cái chương trình trao đổi để các bạn có thể cùng làm việc với nhau về vấn đề biến đổi khí hậu. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình Việt Nam Innovators. Mình là host Từ Ân, và hôm nay Ân rất vinh dự có được buổi trò chuyện cùng thầy và cô, thầy Châu Minh Khôi và cô Dương Thị Hồng Liên. Một lần nữa chương trình cảm ơn sự có mặt của thầy cô ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn Bộ Ngoại giao và Thương mại Úc đã đồng hành cùng Việt Nam Innovators trong chuỗi podcast kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao giữa Úc và Việt Nam, và hiện đã được nâng cấp thành đối tác chiến lược toàn diện từ tháng 3 năm 2024. Em xin phép thầy Châu Minh Khôi có thể nói về bản thân thầy cũng như là trao đổi cùng chúng em về quá trình nghiên cứu và hợp tác quốc tế của thầy được không ạ? Chào Từ Ân, chào quý khán giả. Thì tôi hiện công tác ở trường Đại học Cần Thơ, phụ trách về hợp tác nghiên cứu khoa học với lại hợp tác quốc tế, với chức vụ là phó hiệu trưởng trường nông nghiệp thuộc trường Đại học Cần Thơ, và lĩnh vực chuyên môn là về khoa học đất, và hiện giờ là chuyên tham gia những cái dự án nghiên cứu về cái biến đổi khí hậu và những cái giải pháp làm sao để lĩnh vực nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long có thể thích ứng với cái việc mà thay đổi biến đổi khí hậu và gây ra những cái hiện tượng mà trở ngại cho cái sản xuất nông nghiệp hiện nay. Em cảm ơn thầy. Dạ, em xin mời cô Liên ạ. Cảm ơn Ân. Chào Ân và chào toàn bộ các quý vị khán giả. Thì tôi tên là Dương Thị Hồng Liên, hiện đang là phó giáo sư của trường Đại học Tổng hợp Curtin ở bên Úc, bên Australia. Thì tôi cũng là phó chủ tịch của Hội Tri thức và Chuyên gia Việt Úc, gọi tắt là VASI, phụ trách về lĩnh vực ESG. ESG có nghĩa là môi trường quản trị, xã hội và quản trị. Thì lĩnh vực nghiên cứu của tôi là tôi cũng tham gia rất là nhiều cái dự án nghiên cứu và xây dựng năng lực cho các cán bộ ngành ở Việt Nam cũng như ở Úc về lĩnh vực ESG, về lĩnh vực tài chính khí hậu và về lĩnh vực kiểm kê và báo cáo khí nhà kính. Em cảm ơn thầy và cô rất là nhiều. Cảm ơn thầy và cô, những đóng góp của thầy và cô cho lĩnh vực ESG ở Việt Nam và cũng như là ở toàn cầu. Em có một cái câu hỏi đầu tiên liên quan đến đồng bằng sông Cửu Long. Thì những thách thức cấp bách nhất của Việt Nam hiện giờ trong việc giải quyết các cái biến đổi khí hậu, đặc biệt là biến đổi khí hậu tại các cái khu vực đồng bằng sông Cửu Long là gì? Thầy và cô có thể cho em biết thêm được không? Thì chúng ta thấy là đồng bằng sông Cửu Long có một cái vai trò rất là quan trọng trong cái an ninh lương thực của Việt Nam. Thì đồng bằng sông Cửu Long là có dân số là khoảng 17 triệu người. Tuy nhiên là sản xuất là hơn 50% cái tổng sản lượng lúa gạo, và chiếm khoảng 90% là tổng cái lượng xuất khẩu lúa gạo của Việt Nam. Tuy nhiên là cái vấn đề sản xuất nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long hiện nay thì được cho là nó sẽ không có được duy trì bền vững do cái ảnh hưởng của biến đổi khí hậu. Thì chúng ta thấy do cái đặc thù thì đồng bằng sông Cửu Long là một cái khu vực mà bằng phẳng, tuy nhiên là cái cao độ so với mực nước biển là không nhiều, chỉ khoảng là 80 cm. Do đó thì hiện tại là chúng ta thấy những cái hiện tượng thời tiết cực đoan, chẳng hạn như là lượng mưa biến động thất thường, hoặc là cái hạn hán xuất hiện nhiều hơn, và đặc biệt là cái xâm nhập mặn. Thì xâm nhập mặn nó đến do hai nguyên nhân. Thứ nhất là cái việc mà chúng ta sử dụng cái nước thượng nguồn quá mức. Cái thứ hai nữa là do cái lượng mưa không đồng đều, và những cái thời điểm mà chúng ta thấy là rất là khô và nóng. Do đó là cái lượng nước nó không đủ để nó cung cấp cho vùng hạ lưu, và do đó là mặn từ Đông và Tây nó xâm nhập vào trong nội đồng và làm cho mất cái đa dạng sinh học cũng như ảnh hưởng đến cái sản xuất nông nghiệp. Thì chắc là cô Liên cũng sẽ nói thêm một cái vấn đề về cái
tác động trở lại của việc sản xuất lúa gạo đối với cái tình hình biến đổi khí hậu thông qua cái phát thải khí nhà kính từ cái sản xuất lúa gạo. Dạ, cảm ơn thầy Khôi rất là nhiều. Cái rõ ràng là vấn đề chính của đồng bằng sông Cửu Long đấy là mực nước biển dâng. Mực nước biển dâng thì dẫn đến cái vấn đề về an ninh lương thực, là cho sản xuất lúa gạo là do bị ảnh hưởng. Thế thì ngoài ra cái nước biển dâng nó còn tạo ra những cái vấn đề cho đồng bằng sông Cửu Long ở chỗ là nó mất cái đa dạng sinh học như thầy Khôi có nói. Thì cái đa dạng sinh học đấy nó cũng ảnh hưởng đến đồng bằng sông Cửu Long, bởi vì rất là nhiều các cái hộ dân quanh đồng bằng sông Cửu Long họ sống bằng những nghề ví dụ như đánh bắt cá. Thế là cái cá ở trên sông đồng bằng sông Cửu Long cũng bị giảm sút và ảnh hưởng đến cái đời sống của mọi người. Thế thì về cái vấn đề an ninh lương thực thì là rõ ràng là giảm, như thầy có nói là bây giờ nó ảnh hưởng đến việc trồng lúa, mà việc trồng lúa thì mọi người như đều biết là nó sẽ dẫn đến phát thải khí nhà kính khá là nhiều. Thì như thế là nó sẽ ảnh hưởng đến cái lượng khí nhà kính phát thải về cái vấn đề trồng trong đất trồng trong nông nghiệp, nó sẽ tăng lên và sẽ ảnh hưởng đến những cái mục tiêu về khí hậu cho toàn Việt Nam, bởi vì chúng ta muốn giảm cái phát thải trong lĩnh vực trồng lúa. Một vấn đề nữa trong cái nước biển dâng lên đấy là họ sẽ ảnh hưởng đến những các cái công trình xây dựng của đồng bằng sông Cửu Long, ví dụ như cầu đường, lúc nước biển dâng lên dẫn đến xói mòn và hỏng những cái công trình xây dựng ở trong việc đồng bằng sông Cửu Long. Bởi vậy là những cái mục tiêu về biến đổi khí hậu, ngoài cái chuyện mà về an ninh lương thực, chúng ta còn phải có những cái giải pháp để tăng sức chống chịu của những cái công trình ví dụ như cầu đường trong đồng bằng sông Cửu Long, và tạo ra những cái vật liệu gì mà nó chống chịu được với cái sự thay đổi của khí hậu hơn. Dạ, vậy thưa cô và thầy, thì trong cái quá trình nghiên cứu khoa học cũng như là hợp tác quốc tế của thầy và cô với chính phủ Úc, đặc biệt là với Bộ Ngoại giao và Thương mại Úc, thì thầy và cô cũng như là chính phủ của hai bên đã có những cái giải pháp gì để hỗ trợ cho cái việc biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long? Thì trong cái lĩnh vực nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long thì Bộ Ngoại giao và Thương mại Úc có một cái sáng kiến là cho các bên tham gia trong cái chuỗi giá trị của cái sản xuất lúa gạo đó, gồm có những cái hợp tác xã, những cái cơ sở kinh doanh nông sản, ngay cả những cái tổ chức hợp tác của nông dân, thì làm sao chúng ta có những cái giải pháp canh tác mà nó giảm phát thải khí nhà kính. Thì những cái tổ chức đó họ áp dụng những cái sáng kiến, những cái giải pháp liên quan đến phân bón, đến quản lý nước, đến cái hệ thống cây trồng, làm sao để minh chứng là cái chu trình sản xuất như vậy thì giảm cái phát thải khí nhà kính, và có một cái bên để làm cái trọng tài cho đánh giá cái việc mà giảm phát thải này. Thì đó là một cái sáng kiến rất là hay để đưa đến một cái chúng ta thấy là tất cả các bên liên quan đều có một cái nhìn và có một cái hiểu được cái vai trò của việc mà chúng ta canh tác nông nghiệp ảnh hưởng đến cái biến đổi khí hậu như thế nào. Thì riêng bản thân tôi và trường Đại học Cần Thơ cũng chủ nhiệm một cái dự án để làm sao mà chúng ta áp dụng những cái giải pháp quản lý đất hoặc là quản lý cây trồng, cải tiến như thế nào để có thể là giảm carbon trong khí phát thải và lưu trữ carbon ở trong đất dựa vào những cái giải pháp thuần tự nhiên. Như thầy Khôi đã đề cập đến là thầy Khôi có dự án về như kiểu giảm tăng lượng hàm lượng carbon ở trong đất, thì tiếng Anh nó gọi đấy là cái soil carbon. Cái dự án soil carbon thì đấy là một trong những cái dự án mà bên Úc họ dùng rất là nhiều để có thể tạo ra tín chỉ carbon. Thì mình có cơ hội được làm việc rất là nhiều những cái dự án về nâng cao năng lực, rồi trao đổi kiến thức giữa các cái cán bộ của nhà nước Việt Nam với lại cán bộ của bên Úc về những cái dự án cho thị trường carbon. Như các bạn đã biết thấy là bây giờ nhà nước mình đang có chỉ tiêu là
là thành lập thị trường carbon. Mình đã được tham gia khoảng 9 dự án đến bây giờ về là chính phủ Úc tài trợ cho chính phủ Việt Nam về cái dự án về thị trường carbon, để giúp các cán bộ của Bộ Tài nguyên Môi trường và Bộ Tài chính là hai đơn vị chính cho cái việc thành lập thị trường carbon, đưa ra những cái nhận định cho khung chính sách cho thị trường carbon, và đồng thời là giai đoạn thử nghiệm của thị trường carbon sẽ bắt đầu vào khoảng cuối năm nay đầu năm sau, cuối 2025 đầu 2026, cho những cái ngành chính như ngành về năng lượng, sắt thép và xi măng. Đấy là 3 ngành chính mà bên chính phủ mình muốn tập trung, gọi là pilot stage trước về cái thị trường carbon. Thế đấy thì mình cũng có những cái dự án làm cho những bộ công thương, bộ xây dựng về những cái kiểm kê khí nhà kính cho những cái ngành như vậy. Rồi một trong những cái mục tiêu mọi người vẫn hay nói đến là biến đổi khí hậu, hay dùng đến cái từ biến đổi khí hậu và chuyển dịch năng lượng. Cái tiếng Anh họ gọi là climate change and energy transition. Thì cái chuyển dịch năng lượng cũng là rất là quan trọng, bởi vì cái ngành năng lượng là một trong những ngành phát thải nhiều nhất ở Việt Nam. Thế thì chính phủ Úc cũng có tài trợ cho chính phủ Việt Nam những cái dự án là nâng cao năng lực cho các cán bộ trong EVN đấy, trong EVN và trong những cái trung tâm đào tạo điều độ điện quốc gia, đấy là cái từ ngày xưa và họ mới đổi tên thành là vận hành thị trường điện và hệ thống điện quốc gia. Tiếng Anh gọi là NSMO đấy, viết tắt. Thì đoàn đấy có sang bên EVN, có sang bên Úc để học hỏi và trao đổi kinh nghiệm với Úc về làm thế nào tích hợp năng lượng tái tạo vào hệ thống điện. Thì cái bài toán mà tích hợp năng lượng tái tạo vào hệ thống điện không chỉ là một cái gọi là challenge, là một cái khó khăn cho Việt Nam mà gần như cho tất cả các nước trên thế giới. Bởi vì năng lượng tái tạo là sản xuất ra không đồng đều. Mình cũng có những cái cơ hội làm việc với những đoàn về bên Bộ Công Thương, Cục Điều tiết về điện lực. Họ đưa ra những cái dự luật để sửa đổi luật điện. Và cái luật điện này đã được thông qua vào Quốc hội, thông qua vào tháng 10 năm ngoái và sẽ bắt đầu có hiệu lực vào mùng 1 tháng 2 năm nay. Thì luật điện thì phải sửa đổi vì nó rất là quan trọng. Ngày xưa là chúng ta chỉ dùng là điện, ví dụ như các cái nhà người tiêu dùng, consumer, là mình chỉ mua điện của EVN. Nhưng mà nếu như vào trong cái môi trường mới với cái năng lượng tái tạo thì họ có những cái khái niệm mới như là lưới điện phân tán. Thì cái luật điện cũ họ không còn phù hợp nữa, bởi vì bây giờ consumer không chỉ đơn thuần những người tiêu dùng, không chỉ đơn thuần là người tiêu dùng mà còn là người chủ. Họ còn là chủ của những cái phương tiện, ví dụ như điện áp mái, rồi là pin lưu trữ trong nhà. Thì cái luật điện nhà mình cũng phải sửa đổi theo tình hình mới. Thì là luật điện là chính phủ Úc cũng có tài trợ cho những cái dự án mà sang học hỏi, tham quan về những cái kinh nghiệm của Úc để mà sửa đổi luật điện. Trong những cái dự án nâng cao năng lực cho cán bộ thì một trong những dự án mà tôi cảm thấy là rất là tự hào, đấy là tôi có điều kiện là chia sẻ những cái kinh nghiệm về chuyển dịch xanh với chuyển dịch năng lượng cùng với dự án này, làm cùng với một anh giáo sư ở bên trường Đại học Tổng hợp Melbourne về cho chia sẻ những cái kinh nghiệm của Úc cho các cái lãnh đạo Việt Nam, những cán bộ trong là quy hoạch cho Ủy viên Trung ương Đảng khóa tới, khóa 14 về những cái kinh nghiệm của Úc về chuyển dịch xanh, về chuyển dịch năng lượng. Vậy thưa thầy, vậy thì cô đã chia sẻ một phần về những cái trao đổi khoa học và nghiên cứu giữa Việt Nam và Úc. Vậy còn thầy như thế nào? Thầy cảm thấy là cái môi trường đào tạo tại đại học của mình đã đóng góp vào cái việc phát triển bền vững, cũng như là về những cái dự án về giải quyết các cái vấn đề về biến đổi khí hậu như thế nào ạ? Thì đối với trường đại học thì nhiệm vụ là mình truyền đạt kiến thức cho sinh viên, song song với nghiên cứu khoa học, với lại chuyển giao những cái kết quả từ nghiên cứu khoa học cho cái việc phát triển cộng đồng, và ứng dụng những cái kiến thức khoa học đó để giải quyết những cái vấn đề thực tiễn trong cái sản xuất cũng như là trong cái cuộc sống. Thì liên quan đến cái vấn đề biến đổi khí hậu thì thực tế là Úc có những cái nét tương đồng với Việt Nam. Chẳng hạn như là cái sản xuất nông nghiệp cũng chiếm một cái tỷ trọng lớn trong cái kinh tế của Úc, và nông nghiệp cũng là một cái ngành rất là quan trọng. Thì Úc cũng giống Việt Nam là có cái đường bờ biển dài, do đó cái vấn đề mà ảnh hưởng bởi hạn hoặc là mặn
thì nó cũng giống như Việt Nam, và hiện giờ Úc thì họ cũng có những cái sáng kiến, những cái nghiên cứu làm sao để mà cái hệ thống nông nghiệp đó thích ứng với cái biến đổi khí hậu. Thì đối với cái ngành nông nghiệp của trường Đại học Cần Thơ nói riêng cũng như là cho cả đồng bằng sông Cửu Long nói chung, thì chúng tôi cũng có hợp tác nhiều với lại các trường đại học cũng như là các viện nghiên cứu của Úc để làm sao chúng ta tìm được những cái hệ thống nông nghiệp hoặc là những cái giải pháp quản lý đất, quản lý nước, sử dụng đất, sử dụng nước như thế nào cho bền vững trong cái điều kiện mà cái thời tiết nó thay đổi rất là thất thường và chúng ta rất là khó dự đoán. Thì cái vấn đề mà giảm nhẹ cái tác động bất lợi và cái thích ứng đó là cái quan trọng. Do đó đối với trường Đại học Cần Thơ, trong những cái nghiên cứu với các đối tác Úc thì chúng tôi cũng tập trung vào cái vấn đề này. Ngoài cái kiến thức cho sinh viên thì cái việc nghiên cứu khoa học để tìm những cái giải pháp mà nó có thể ứng dụng thực tiễn để làm sao cho cái sản xuất nông nghiệp của đồng bằng sông Cửu Long có thể thích ứng được và bền vững hơn, là cái đó là cái trọng tâm ưu tiên. Vậy thì trong quá trình nghiên cứu của thầy và cô giữa hai nước, giữa hai bên, thì điều gì thầy và cô thấy là thực sự là sáng tạo trong việc giải quyết các cái vấn đề về chuyển dịch năng lượng và biến đổi khí hậu? Đặc biệt là em nghĩ rằng chính phủ Úc cũng sẽ có những cái nghiên cứu khoa học vô cùng sáng tạo và những cái sáng kiến để mà giải quyết các cái vấn đề này. Bởi vì theo em biết thì những cái giải pháp về biến đổi khí hậu nó khá là tốn kém. Vậy thì cô có thể cho em biết hơn được không ạ? Cảm ơn anh rất là nhiều. Trong cái quá trình những cái đặc điểm sáng tạo của Úc, tức là mình sẽ nói về một vài đặc điểm. Thứ nhất mình nói về cái sáng tạo của Úc trong cái việc thị trường carbon và tạo ra tín chỉ carbon. Thì ở Úc ấy là họ chú trọng tạo ra tín chỉ carbon từ những cái dự án dựa vào tự nhiên, tức là như thầy Khôi đã nói là cái nature based solution. Thì dựa vào tự nhiên họ có thể dựa vào những cái nguồn, ví dụ như là ở Việt Nam phần lớn những cái dự án tạo ra tín chỉ carbon ở mình đấy là dựa vào trồng rừng và tái tạo rừng. Tuy nhiên ở Úc cũng tập trung vào trồng rừng và tái tạo rừng, nhưng mà họ dùng những cái phương pháp khác. Bất kỳ một cái dự án hay bất kỳ một cái phương pháp nào có thể giảm phát thải thì người ta cũng có thể đưa ra đấy là tạo ra tín chỉ carbon. Ví dụ như cái hàm lượng carbon thấp ở trong lưu trữ hàm lượng carbon trong đất của như thầy Khôi đã đề cập đến, thì đây cũng là một cách để tạo ra tín chỉ carbon ở bên Úc, nó gọi là soil carbon method. Và Úc họ cũng tận dụng những cái phương pháp của những người thổ địa, tiếng Anh nó gọi là indigenous traditional method. Mọi người đều biết đến Úc là nổi tiếng với nạn cháy rừng, và đặc biệt là bây giờ ở bên Úc là đang là mùa khô, mùa hè thì cháy rừng rất là nhiều. Mỗi khi cháy rừng ai cũng biết là mình cảm thấy rất là khó chịu, đúng không? Ngột ngạt không khí, bởi vì là ra rất là nhiều chất thải vào trong không khí, lượng carbon rất lớn đấy. Chính vì thế mà mình cảm thấy ảnh hưởng đến sức khỏe và mình cảm thấy ngột ngạt khó chịu. Thì Úc họ dựa vào cái phương pháp của người thổ dân, những người mà từ ngàn đời xưa, là họ có một cái phương pháp gọi là control burn, có nghĩa là họ đốt rừng vào mùa xuân. Họ đốt rừng, chủ động đốt rừng trước, những cái cây nào nó dễ cháy là họ đã cháy rồi để mùa hè nó đỡ cháy. Thì chính vì thế mà gọi cái đấy nó gọi là savanna burning method đấy. Thì là bên Úc họ cũng nhận những cái đấy, giảm được lượng carbon, giảm được phát thải, họ cũng nhận cái đấy để tạo ra tín chỉ carbon. Và tín chỉ carbon thì có thể bán cho nhà nước, như vậy là cũng là một cách để mà mình tạo ra cái doanh thu thu nhập. Và một cái nữa để họ tạo ra cái tín chỉ carbon đấy là mình nghĩ là họ dùng những cái năng lượng tái tạo. Nếu như mà mình tạo ra 1 megawatt của cái năng lượng tái tạo tương đương với một tín chỉ carbon của Úc. Tín chỉ carbon của Úc họ gọi là Australian Carbon Credit Unit, viết tắt là ACCU, tức là ACCU, mọi người hay đọc là ACCU. Thậm chí kể cả những cái phương pháp có thể trong sản xuất công nghiệp mà giảm được phát thải, ví dụ như là tiết kiệm năng lượng, cũng tạo ra tín chỉ carbon. Hoặc là mình thay đổi cái cách để mà mình dùng ít những cái các cái nó gọi là industrial processing, reduce industrial processing emission, thì là những cái mà trong cái quá trình mình sản xuất công nghiệp mình giảm phát thải thì cũng được tạo ra tín chỉ carbon. Hoặc các công trình tòa nhà xây dựng mình làm cho những cái vật liệu để mà giúp cho giảm phát thải thì cũng là để tạo ra tín chỉ carbon là như thế. Đấy là một cái đặc điểm là innovative của Úc, là họ dùng tất cả những cái phương pháp
vậy tự nhiên. Còn thưa Và thầy, tiếp lời cô Liên nói về cái tín chỉ carbon trong nông nghiệp, thì bản thân tôi thấy cũng học hỏi rất là nhiều điều thông qua cái hợp tác với lại Úc. Đối với chúng ta biết là chúng ta nói nông nghiệp, sản xuất nông nghiệp phát thải khí nhà kính, và cái việc phát thải này ảnh hưởng đến biến đổi khí hậu. Tại vì việc chúng ta đốt rơm thì phát thải CO2, cho đất ngập nước thì phát thải CO4, sử dụng phân hóa học quá nhiều thì phát thải N2O. Thì bây giờ cái vấn đề là làm sao để mình giảm cái phát thải khí nhà kính và mình tăng cái lượng carbon trong đất, có nghĩa là mình giảm cả carbon ở trong không khí và mình tăng cái lượng carbon ở trong đất. Thì Úc họ quy đổi cái việc đó, cái lượng carbon đó ra cái tín chỉ carbon như cô Liên mới vừa đề cập. Thì trong cái dự án tôi đang thực hiện với Úc, thì thay vì chúng ta đốt rơm rạ hoặc là đốt vỏ trấu để mình giảm bớt cái rơm rạ trên đồng đó mà, hoặc là mình dùng cái vỏ trấu làm năng lượng, thì mình chuyển sang than sinh học bằng cách là chúng ta đốt yếm khí thì nó không phát thải ra CO2. Thì cái lượng mà chúng ta sản xuất ra cái than sinh học bằng cái phương pháp đốt yếm khí như vậy thì cũng có thể quy đổi ra cái tín chỉ carbon. Sau đó cái than sinh học đó chúng ta chôn vùi vào trong đất, thì một mặt nó sẽ lưu trữ carbon trong đất, nhưng mà mặt khác nó sẽ cải thiện cái sức khỏe đất, tăng cái năng lượng cho cái cộng đồng vi sinh vật trong đất. Nhưng mà cái lượng carbon chúng ta chôn vùi đó nó cũng sẽ được quy đổi ra cái tín chỉ carbon. Có nghĩa là chúng ta tạo được tiền bằng một cái tín chỉ, hay là chúng ta bằng một cái sản phẩm mà chúng ta không thể sờ bằng tay và chúng ta không thể thấy bằng mắt được, nhưng mà nó có giá trị. Thì mình xin thêm một ý nữa về cái đổi mới sáng tạo trong cái thị trường carbon của Úc. Đấy là Úc họ tạo ra một cái quỹ gọi là cái Emission Reduction Fund, có nghĩa là quỹ giảm phát thải, viết tắt là ERF. Thì cái quỹ giảm phát thải đấy chính là cái mà chính phủ Úc cho tiền vào để mà cho những cái dự án giảm phát thải, như cái dự án mà như thầy Khôi ban đầu là soil carbon, có nghĩa là tăng nồng độ carbon trong đất, hoặc là những dự án như tôi đã nói về blue carbon, hoặc là những dự án về giảm năng lượng tái tạo, hoặc những dự án về savanna burning, tức là đốt rừng để mà giảm phát thải. Thì đấy là các cơ quan, các doanh nghiệp họ tạo ra từ cái quỹ giảm phát thải đấy, thì là có thể là cho những cái doanh nghiệp từ cái bắt buộc, từ thị trường carbon bắt buộc là gọi là compliance market đấy, họ tạo ra những cái project để tạo ra tín chỉ carbon, hoặc là khuyến khích cho những cái doanh nghiệp khác từ cái thị trường carbon tự nguyện. Đấy là một cách để họ phát triển cái thị trường carbon tự nguyện. Thì cái quỹ giảm phát thải đấy ở Úc chủ yếu là do chính phủ Úc đầu tư, và cái quỹ đấy nó trị giá khoảng hơn 3 tỷ đô Úc. Thế thì ở Việt Nam thì vì điều kiện kinh tế của nhà nước thì mình, tức là các bạn bên các bộ các ngành ấy, rất muốn thành lập cái quỹ đấy, nhưng mà luôn luôn có câu hỏi là kinh phí đến từ đâu. Thì tôi nghĩ là Việt Nam sẽ, chính vì thế mà cái gọi là minh bạch trong chính sách nó rất là quan trọng, để cho những nhà đầu tư từ khu vực tư nhân họ có thể cho vốn vào cái quỹ giảm phát thải vậy. Thưa thầy và cô, từ những kinh nghiệm và nghiên cứu của mình về biến đổi khí hậu rồi chuyển dịch năng lượng, thì thầy và cô có thể áp dụng những nghiên cứu của mình như thế nào để giúp Việt Nam của chúng ta có thể có những cái giải pháp, những cái phương pháp để mà chúng ta có thể bắt kịp với thế giới, để chúng ta có thể giải quyết những cái vấn đề đang cấp bách hiện giờ? Cảm ơn Ân. Thì thực ra thì trong cái mình cũng có cơ hội làm việc với các bộ ngành về cái lĩnh vực kiểm kê khí nhà kính. Có một điều mình thấy là rất là muốn để Việt Nam mình có thể phát triển và tạo ra tính minh bạch trên thị trường. Đấy là mình có một cái khung pháp lý chung về thế nào thì doanh nghiệp phải kiểm kê khí nhà kính. Và sau từ đấy thì là các bộ ngành sẽ đưa ra, khi mình đã có một cái khung pháp lý chung thì các bộ ngành sẽ đưa ra, ví dụ như 3 cái ngành mà mình đã đề cập đến trong việc thử nghiệm thị trường carbon là ngành năng lượng, ngành sắt thép và ngành xây dựng, thì họ sẽ phát triển những cái mà gọi là sectoral guideline, có nghĩa là đưa ra những cái hướng dẫn cho từng ngành một.
Thì nhưng mà cái khung báo cáo chung về cái kiểm kê khí nhà kính ý, thì theo ý kiến của mình là Việt Nam mình cần phải đưa ra một cách nó minh bạch hơn để cho doanh nghiệp thấy là tại sao những cơ sở thấy là tại sao tôi lại phải đi vào trong cái danh sách là hơn 2.100 các cái cơ sở cần phải kiểm kê khí nhà kính. Thì hiện giờ Việt Nam thì bản thân tôi thấy là bên Bộ Tài nguyên Môi trường, các bạn bên đấy đang làm việc rất là vất vả để sửa cái nghị định 06 của chính phủ về là ban hành các cái danh mục những ai cần phải kiểm kê khí nhà kính. Thì Việt Nam mình hiện giờ đưa ra cái danh sách của những ai cần kiểm kê khí nhà kính. Tuy nhiên cái danh sách đấy thì khi bản thân tôi khi nói chuyện với một số doanh nghiệp thì họ cũng bảo là không hiểu tại sao doanh nghiệp A nó cũng giống như doanh nghiệp của tôi mà lại không vào trong cái danh sách đấy. Thì có một cái điểm mà theo tôi nghĩ đây cũng là một cái kinh nghiệm của nước Úc trong việc là tạo ra cái tính minh bạch trên thị trường. Đấy là thay vì mình đưa ra một danh sách các doanh nghiệp cần phải kiểm kê khí nhà kính thì mình hãy đưa ra những cái tiêu chuẩn doanh nghiệp tại sao phải kiểm kê khí nhà kính. Ví dụ như là từ tháng 1 năm nay là Úc là cho những cái doanh nghiệp lớn ở trên thị trường, nếu mà họ sẽ phải kiểm kê những khí nhà kính nếu như họ đạt một cái gọi là một cái threshold, một cái chuẩn nào đấy tối thiểu về tổng tài sản, tổng doanh thu hoặc là tổng số nhân viên thì họ phải kiểm kê khí nhà kính. Như vậy về bản thân doanh nghiệp họ sẽ nhìn nhận cái vấn đề đấy nó minh bạch hơn là mình đưa ra những cái danh sách. Bởi vậy theo tôi cái khung pháp lý chung về kiểm kê khí nhà kính là rất quan trọng. Em cảm ơn cô. Tiếp lời cô Liên về cái kiểm kê khí nhà kính thì tôi muốn nói thêm về cái việc mà chúng ta tham gia vào cái thị trường tín chỉ carbon. Thực ra thì hiện giờ chúng ta nói về cái khung pháp lý thì những cái tổ chức mà họ tham gia để mà xây dựng những cái giải pháp để tạo cái tín chỉ carbon đó, thì cái vấn đề là cái việc mà chúng ta phân bổ cái tín chỉ carbon đó như thế nào trên cái thị trường carbon tự nguyện hoặc là thị trường carbon bắt buộc, thì cái chia sẻ đó như thế nào thì hiện giờ thì chúng ta cũng chưa có rõ, phải không cô Liên? Dạ. Đấy. Thì một trong tiếp theo lời của thầy Khôi về cái thị trường carbon tự nguyện và thị trường carbon bắt buộc, thì một trong những cái cũng có thể gọi là những cái sáng tạo, đổi mới sáng tạo trong cái thị trường carbon của Úc, đấy là Úc trọng tâm phát triển không những chỉ thị trường bắt buộc mà còn họ đưa ra những cái chính sách để phát triển thị trường carbon tự nguyện. Tức là ở Úc họ có một cái gọi là cái cơ chế bắt buộc, đấy là cái safeguard mechanism, đấy là cái cơ chế bảo vệ dành cho những cái doanh nghiệp phát thải nhiều. Nếu như mà anh phát thải trên 100.000 tấn carbon tương đương một năm thì anh buộc phải giảm phát thải. Thì đấy là cái thị trường carbon bắt buộc. Và cái thị trường carbon bắt buộc đấy thì họ bảo phải giảm phát thải và mỗi năm phải giảm 5%. Tuy nhiên họ có rất là nhiều chính sách, có rất là nhiều khuyến khích để phát triển thị trường carbon tự nguyện. Dựa trên cái gì? Dựa trên những thứ như là trong ESG nói là cái khái niệm ngày xưa về ESG. ESG là khái niệm mới, nhưng mà ngày xưa mọi người hay dùng đến gọi là CSR, có nghĩa là Corporate Social Responsibility, trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp. Thì họ sẽ dựa vào những cái thứ mà khuyến khích doanh nghiệp để mà phát triển theo hướng là mặc dù doanh nghiệp hay cơ sở không thuộc trong cái danh sách để phải giảm phát thải của nhà nước, của cái thị trường bắt buộc, nhưng mà họ tự nguyện làm vậy. Họ tự nguyện làm vậy bởi vì trách nhiệm xã hội, bởi vì ESG strategy của họ, tức là những cái chiến lược ESG của họ. Đấy, thì Úc họ làm vậy rất là nhiều, rồi họ đưa ra những cái chính sách để mà tạo gọi là incentivize, là khuyến khích cho doanh nghiệp để mà giảm phát thải. Ví dụ như là nếu như mà trong năm tài chính hiện giờ mà nếu mà doanh nghiệp vào những cái thay đổi thiết bị trong doanh nghiệp của mình để tạo ra sử dụng năng lượng một cách hiệu quả hơn, ví dụ chẳng hạn thế, là họ có thể được khấu trừ qua thuế 20% cái giá trị của cái đầu tư vậy, và cho đến cái mức cao nhất là được 20.000 đô một năm. Đấy, tức là họ đưa ra những cái chính sách để mà khuyến khích doanh nghiệp cùng tự nguyện đi giảm phát thải. Mình thấy như cô Liên trình bày, nói chung là ở Úc thì họ có rất là nhiều cái sáng kiến
và họ có rất là nhiều cái kinh nghiệm. Do đó những cái điều kiện mà chúng ta cần bổ sung để làm sao để chúng ta có thể đóng góp vào cái chuyện phát triển cái trao đổi tín chỉ carbon hoặc là giảm cái tác động của biến đổi khí hậu thông qua cái tín chỉ carbon này, thì tôi nghĩ là chúng ta cần tạo cái cơ chế để có nhiều cái hợp tác quốc tế hơn nữa để trao đổi với các đối tác mà họ đã có những cái kinh nghiệm trong lĩnh vực này. Tại vì chúng ta thấy là rõ ràng là như hồi nãy tôi nói là cái tín chỉ carbon là một cái sản phẩm mà chúng ta không thể là nhìn thấy được. Do đó tất cả để đánh giá cái chất lượng hoặc là để định lượng đều thông qua cái cơ sở dữ liệu khoa học. Vậy thì cái gì để làm cái cơ sở khoa học để chúng ta đánh giá, thì cái việc này là nó cũng cần có cái sự hợp tác nghiên cứu, như chúng ta nói những cái giải pháp thuần tự nhiên, những cái giải pháp đó là gì và những cái phương pháp khoa học nào để chúng ta đánh giá cái hiệu quả của những cái phương pháp đó, thì chúng ta cần cái hợp tác thêm từ các đối tác, các bạn bè quốc tế để chúng ta dần dần để chúng ta hoàn thiện, chúng ta phát triển. Cho mình xin thêm một ý tiếp theo ý của thầy Khôi nói về những cái phương pháp tự nhiên để tạo ra tín chỉ carbon và hợp tác quốc tế. Thì Úc hiện giờ là một trong những nước đứng đầu về một cái phương pháp tạo ra tín chỉ carbon mà người ta gọi là blue carbon, có nghĩa là carbon xanh. Cái phương pháp blue carbon thì là đã được Úc là trong những cái đứng đầu và hiện giờ rất là gọi là thích hợp với đồng bằng sông Cửu Long. Như ban đầu chúng ta đã trao đổi về những cái thách thức biến đổi khí hậu về đồng bằng sông Cửu Long, thì cái blue carbon bản chất là mình xem cái lượng carbon lưu trữ cho rừng ngập mặn, thế thì nó rất là thích hợp với đồng bằng sông Cửu Long. Và Úc là một trong những quốc gia đứng đầu thế giới về blue carbon, mà giáo sư Phạm Thu Thủy, người rất là tiếc là không có mặt trong buổi quay trực tiếp hôm nay, là đã làm ở trường đại học tổng hợp Flinders, có những cái rất là nhiều dự án làm về blue carbon. Vậy thì nhân đây em cũng có một cái câu hỏi rằng là vậy thì những điểm sáng nào của Việt Nam chúng ta đang làm, cũng như là những cái điều gì trong những cái điểm sáng đó Việt Nam chúng ta có thể áp dụng để mà chúng ta có thể nâng cao và phục hồi cái hệ thống điện và tích hợp năng lượng tái tạo, bởi vì chúng ta đã được học và trao đổi rất là nhiều. Thầy và cô có thể cho em biết thêm được không? Về cái hệ thống điện và năng lượng tái tạo thì tôi nghĩ là một trong những cái điểm mà Úc có thể giúp Việt Nam trong cái điều đấy là đưa ra những cái kinh nghiệm về lưới điện phân tán, tức là tiếng Anh gọi là Distributed Energy Resources. Thì cái như mình đã giải thích lần trước ấy, cái lưới điện phân tán có nghĩa là họ thay đổi cái quan điểm bằng cách mình sử dụng điện như thế nào. Úc có một cái dự án họ đang gọi là vừa mới kết thúc cái thử nghiệm thôi, khá là tốn kém, nó gọi là Project Symphony. Symphony mọi người đều biết đấy, các bạn đều biết là có nghĩa là như là một nhạc trưởng. Thì cái lưới điện phân tán ở đây là sẽ có một người đứng ở giữa như là nhạc trưởng điều khiển từng hộ gia đình. Những người mà tham gia vào cái lưới điện phân tán nhỏ như vậy là khi nào thì tôi có thể bật, bạn có tài sản là xe điện, bạn có tài sản là xe điện thì nó như kiểu là pin trữ năng lượng, hoặc là bạn có điện mặt trời áp mái, bạn có thể tạo ra năng lượng, hoặc là bạn có pin lưu trữ cho năng lượng tạo ra mặt trời áp mái. Thì một người nhạc trưởng, cái dự án Project Symphony ở Úc là nó bao gồm là 500 hộ gia đình và doanh nghiệp, cộng với 900 các loại tài sản đến từ những thứ mà như tôi nói về trước. Thì là họ sẽ có một người đứng ở giữa là như nhạc trưởng điều khiển khi nào cho violon mình bắt đầu mình điều phối. Đấy thì cái đấy là một cái hướng mà tôi nghĩ là đấy là cái điểm sáng ở trong cái hệ thống điện ở bên Úc mà Việt Nam mình cần mình có thể học hỏi và trao đổi rất nhiều, và mình có điều kiện làm với EVN. Mọi người đều bảo là thực ra là hệ thống điện và thị trường năng lượng của Úc là một điểm mà rất là gần gũi với Việt Nam. Đường dây tải điện 500 kV của Việt Nam là học từ của Úc. Hay quá. Vậy còn thầy thì như thế nào ạ? Thì nói về cái sáng tạo của chính phủ Việt Nam thì tôi thấy là Việt Nam đã cam kết vào cái chiến lược là giảm phát thải và đạt đến cái phát thải ròng gọi là net zero vào năm 2050. Có nghĩa là cái cam kết với cộng đồng quốc tế là chúng ta sẽ giảm phát thải trong tất cả các lĩnh vực, từ cái năng lượng, khí đốt,
xây dựng, nông nghiệp, vân vân. Thì cái này nó hiện thực quá, bằng gần đây là chính phủ cũng đã kêu gọi một cái chương trình gọi là KC16, là cái chương trình nghiên cứu khoa học để đạt đến cái net zero vào năm 2050. Thì cái chương trình này kêu gọi tất cả những cái tổ chức, từ những cái doanh nghiệp, những cái công ty, tập đoàn đến những cái nhà khoa học để chung tay với nhau để tìm những cái giải pháp như thế nào để chúng ta có thể tiết giảm năng lượng, chuyển sang cái năng lượng tái tạo rất là tiềm năng. Và tôi thấy là Việt Nam có một cái bước tiến rất là nhanh trong cái lĩnh vực này, và hy vọng là chúng ta sẽ đạt được một cái kết quả là khác biệt, có ý nghĩa trong một cái thời gian rất là nhanh. Thì mình tiếp theo ý của thầy Khôi nói về những cái chuyển dịch năng lượng và những cái điểm sáng trong cái hợp tác giữa Úc với Việt. Đấy là có một điểm mà mình nghĩ là Việt Nam nó rất thích hợp với điều kiện của Việt Nam. Đấy là những cái dự án về pin cộng đồng, là battery storage, community battery storage. Thì cái điều đấy nó rất thích hợp cho những cái khu vực đồng bằng sông Cửu Long và những cái khu vực nhiều nắng như từ miền Trung đổ vào. Vì Việt Nam mình, như các bạn biết ấy, là rất là nhiều các cái căn hộ chung cư. Khi mà mình ở căn hộ chung cư, mình không có điều kiện có điện mặt trời áp mái riêng cho căn hộ của mình. Bởi vậy mà chủ đầu tư khi xây dựng, mình có thể xây dựng những cái hệ thống pin cộng đồng. Thế xong sau đấy là từ cái pin cộng đồng lưu trữ cho cả cái tòa nhà đấy, rồi mình có thể phân phối về từng nhà. Thì cái đấy cũng là một trong những cái mà theo mình nghĩ là có kinh nghiệm của Úc có thể giúp được Việt Nam rất là nhiều trong cái lĩnh vực chuyển dịch năng lượng. Với khán giả của Vietnam Innovators thì là ở lứa tuổi của em và các bạn trẻ, và cũng như là các bạn đang ngồi trong ghế nhà trường, thì theo kinh nghiệm của thầy cô thì các bạn sẽ nên làm gì trong những thời gian sắp tới 5 năm, 10 năm? Các bạn trẻ Việt Nam nên làm gì để mà chúng ta có thể cùng nhau chung tay giải quyết những cái vấn đề về khí hậu hoặc là chuyển dịch năng lượng, cũng như là có thể tham gia vào cái lĩnh vực này? Về cái giáo dục thì tôi nghĩ là cần các bạn trẻ có những cái đột phá, những cái suy nghĩ sáng tạo và có những cái giải pháp công nghệ để làm sao mà chúng ta có thể tiết kiệm năng lượng, chúng ta có thể giảm phát thải, chúng ta có thể chuyển đổi cái cơ cấu sản xuất, đặc biệt là sản xuất nông nghiệp ở đồng bằng sông Cửu Long, để làm sao mà chúng ta có thể là chung tay để giảm bớt cái ảnh hưởng của cái sản xuất của mình đến cái khí hậu, sự thay đổi của khí hậu, và ngược lại là chúng ta làm sao có những cái giải pháp mà nó sáng tạo để là chúng ta thích ứng với cái chuyện mà cái thời tiết cực đoan hiện giờ đang xảy ra ngày một gia tăng. Tiếp theo ý của thầy Khôi thì mình nghĩ là các bạn trẻ là có coi như là nguồn, mình nghĩ là đấy là cái nguồn chính để mà gọi là driving future, có nghĩa là để tạo ra cái bước tiến trong tương lai. Thì các bạn trẻ ấy, mà cái mình đưa ra một cái nhận xét từ một cái nghiên cứu của một công ty ở bên Mỹ, là nó gọi là Global Sustainability Study vào năm 2021. Họ đưa ra nghiên cứu hơn 10.000 consumer, những người tiêu dùng ở trên 17 nước khác nhau, không có Việt Nam, nhưng mà có Mỹ, có Úc và các nước châu Âu. Mà tôi tin rằng cái kết quả này nó cũng sẽ áp dụng với các bạn trẻ Việt Nam. Đấy là họ bảo là những cái thế hệ trẻ, là gọi là mình hay gọi là Gen Z ấy, sẵn sàng trả thêm 30% giá thành cho những sản phẩm mang tính là bền vững. Đấy là nghiên cứu của các nước phát triển. Và tôi nghĩ là các bạn trẻ Việt Nam cũng sẽ sẵn sàng làm như vậy. Thì theo tôi, như thầy Khôi đã nói, là có thể mình tạo ra những cái diễn đàn về innovation trong cái vấn đề, tức là những cái đổi mới sáng tạo, những cái phương thức để mà đi đến giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu. Mình có thể tạo ra những cái, các bạn trẻ thì rất là thích digital đúng không? Thì có thể tạo ra những cái digital forum để các bạn chia sẻ những kinh nghiệm như vậy. Và ngoài ra thì theo tôi biết là chính phủ Úc với chính phủ Việt Nam có những cái chương trình exchange, những cái chương trình trao đổi để các bạn có thể cùng làm việc với nhau về vấn đề biến đổi khí hậu. Một số những cái chương trình chính là như là chương trình chính phủ Úc, họ có cái chương trình gọi là New Colombo Plan. Đấy, người dẫn đầu khám phá. Thì chính phủ Úc họ cho các bạn trẻ đang học trên đại học ở trường, tức là họ cho các bạn trẻ có thể đi đến những cái khu vực châu Á Thái Bình Dương, trong đấy có Việt Nam.
để mà học hỏi về văn hóa, học hỏi về những cái điều mới, và như kiểu người ta gọi là broaden your mind, tức là tạo ra cái broaden your mind có nghĩa là mình sẽ mở rộng cái kiến thức, mở rộng kiến thức, mình mở rộng tầm nhìn. Yes. Thế thì các bạn, mà một trong những cái mà hiện giờ các bạn làm rất là phổ biến đấy là họ bảo là những cái tour phát triển bền vững. Tức là các trường họ sẽ lồng ghép vào là các tour phát triển bền vững. Ví dụ như trường đại học Curtin của mình cũng có những cái tour mà đi về Việt Nam. Thế thì các bạn Úc, trẻ Úc có thể cùng với các bạn Việt Nam tạo ra những cái, mình có thể có những cái digital forum ở đấy, rồi là mình exchange idea, mình trao đổi kiến thức. Hoặc là có, đấy là cái chương trình cho các bạn Úc về Việt Nam. Có một chương trình vừa dành cho cái thế hệ trẻ lãnh đạo, các bạn trẻ có lãnh đạo của Việt Nam và Úc, đấy là chương trình gọi là Australia Vietnamese Leadership Dialogue. Australia Việt Nam Leadership Dialogue là AVLD. Thì cái chương trình đấy là dành cho hàng năm, dành cho những thế hệ trẻ lãnh đạo của Việt Nam và của Úc. Họ sẽ cùng đến trao đổi, đối thoại về những cái vấn đề bây giờ nó là gọi là vấn đề nóng trên toàn cầu. Mà một trong những cái vấn đề đấy là phát triển bền vững. Mình có thể lồng những cái đề tài về biến đổi khí hậu. Một trong những cái chủ đề họ đã từng nói trong quá khứ, đấy là những cái chủ đề về UN SDG là Sustainable Development Goal. Đấy là những cái phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc. Thì mình có thể hoàn toàn, các bạn trẻ Úc và các bạn trẻ Việt Nam có thể lồng ghép vào với nhau. Rồi rất là nhiều các chương trình khác chính phủ Úc đã tài trợ cho Việt Nam. Trong trường hợp như là Oz Innovation, là những cái nghiên cứu khoa học của các trường đại học bên Úc cùng với các trường đại học bên Việt Nam, hoặc các công ty của Úc cùng với công ty Việt Nam. Hoặc là bản thân tôi có những cái chương trình như là học bổng chính phủ Úc dành cho là những cái khóa đào tạo ngắn hạn hoặc là những cái đào tạo lâu dài hơn, thì là cho các cán bộ Việt Nam có thể cùng với sang bên Úc học hỏi và trao đổi kinh nghiệm lẫn nhau. Thì mình tạo ra những cái forum, mình tạo ra những cái chương trình exchange như vậy. Chắc tiếp theo lời của cô Liên thì hiện tại thì chính phủ Úc cũng có rất là nhiều cái học bổng để tạo điều kiện cho những cái sinh viên của Việt Nam tiếp cận những cái nền giáo dục tiên tiến, chẳng hạn như là Oz Award thì cũng là cho những cái học bổng cho các thế hệ thanh niên Việt Nam để học những cái chương trình sau đại học. Chương trình hồi nãy cô Liên đề cập đó là Oz for Innovation thì cũng vậy, cũng tạo cái cơ hội cho cái sự hợp tác về khoa học giữa Úc và Việt Nam, mang những cái giải pháp mà rất là sáng tạo và tiên tiến để ứng dụng cho cái điều kiện ở Việt Nam. Thì thực tế là trường đại học Cần Thơ thì cũng có tham gia một số cái dự án là cái kết quả từ cái sự hợp tác từ cái chương trình Oz for Innovation, chẳng hạn như là sử dụng những cái cảm biến để chúng ta quyết định để người nông dân họ nhận diện cái ẩm độ đất nó thay đổi như thế nào, và thông qua cái đó thì nông dân có thể là tiết kiệm được nước tưới. Và cái vấn đề này là rất là cấp thiết trong cái điều kiện đồng bằng sông Cửu Long mà thích ứng với xâm nhập mặn. Tại vì nếu mà chúng ta sử dụng cái nước tưới quá nhiều thì chúng ta sẽ lãng phí tài nguyên. Cái thứ hai nữa là chúng ta có những cái thời điểm mà thực sự không cần tưới nhưng mà chúng ta vẫn tưới, và vô tình là chúng ta đưa nước mặn vào trong đất đai của mình, trong nội đồng của mình. Riêng bản thân tôi thì tôi cũng nhận được một cái học bổng của chính phủ Úc về cái John Newland, có nghĩa là dành cho những cái nhà lãnh đạo về cái nông nghiệp của Úc để đến Úc học những cái thực tiễn nông nghiệp mà chúng ta nghĩ là có thể áp dụng cho Việt Nam. Và cũng thông qua tổ chức ASEA là cái trung tâm nghiên cứu nông nghiệp quốc tế của Úc, thì hiện giờ trường đại học cũng có một cái dự án 5 năm cùng với những cái trường đại học với lại những cái tổ chức nghiên cứu của Úc là tìm những cái giải pháp mà đa dạng cây trồng. Thay vì chúng ta độc canh cây lúa thì như chúng ta biết là cây lúa là tiêu thụ rất là nhiều nước, và cây lúa thì rất là nhạy cảm với cái điều kiện biến đổi khí hậu, đặc biệt là khô hạn và cái xâm nhập mặn. Vậy thì trong cái dự án này thì chúng ta có thể tìm những cái giải pháp chọn lựa những cái đối tượng cây trồng thay thế mà cái nhu cầu nước nó không quá cao và cái hiệu quả sử dụng nước rất là cao, và đồng thời là sử dụng những cái giải pháp kỹ thuật tiên tiến trong cái việc quản lý nước tưới cũng như là quản lý đất như thế nào trong cái điều kiện mà chúng ta không đủ nước tưới và xâm nhập mặn,
Và thông qua cái chương trình này chúng tôi cũng nâng cao cái năng lực cho cộng đồng, cho sinh viên để chúng ta nhận diện cái mặn theo cái không gian, thời gian, sử dụng những cái mô hình để chúng ta dự đoán dự báo như thế nào, để chúng ta từ đó chúng ta có những cái cảnh báo cũng như là có những cái giải pháp kỹ thuật để hỗ trợ cái người nông dân đồng bằng sông Cửu Long thích ứng tốt hơn với cái điều kiện hạn mặn do cái biến đổi khí hậu đang xảy ra. Em cảm ơn thầy và cô rất là nhiều cho buổi trò chuyện ngày hôm nay. Cảm ơn những đóng góp rất là to lớn của thầy và cô cho các công trình nghiên cứu cũng như là hợp tác quốc tế. Không gì hơn chương trình, các bạn khán giả và ngay cả em xin chúc thầy và cô thật là nhiều sức khỏe, và hy vọng là một ngày gần đây thầy và cô sẽ quay trở lại để chia sẻ với chương trình nhiều hơn về những nghiên cứu của mình cũng như là những cái hợp tác và dự án trong tương lai, để chúng ta cùng nhau chung tay có thể bảo vệ môi trường và phát triển bền vững cùng quốc gia. Em cảm ơn thầy và cô rất là nhiều. Cảm ơn Ân và cảm ơn thầy Khôi đã chia sẻ, có một buổi chia sẻ rất là thú vị hôm nay. Và xin chào và cảm ơn tất cả các bạn trẻ đã lắng nghe chương trình. Cảm ơn Ân, cảm ơn cô Liên, cảm ơn các khán giả trẻ đang theo dõi chương trình. Chào các bạn.